Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi và chị gái là thiên sinh âm dương nữ. Tôi là con gái của tri âm. Ngày nào cần đàn ông, con cái không nghe lời. Còn chị gái là thuần dương thẳng nữ. Không thể cùng đàn ông phá kén. Nếu không sẽ chớp ngay tại chỗ. Tuy nhiên, năm chị gái 16 tuổi đã biết rung động. Yêu một người đàn ông. Anh ta hứa với chị gái là tình yêu linh hồn. Tuyệt đối không chạm vào chị. Dưới lời ngon tiếng ngọt, lừa chị cùng anh ta kết thúc đời mình. Nhưng vài ngày sau, chị gái lại đầy vết nhơ trên người, chốt ở khu rừng nhỏ ngoài làng. Nhiều năm sau, người đàn ông đó lại đến làng chúng tôi để sáng tác. Lần nữa đặt ánh mắt lên người tôi. Nhưng anh ta không biết rằng tôi khác với chị gái. Dương khí là thuốc độc với chị gái, nhưng lại là bổ dược với tôi. Đồ nhãi con, ông chủ thành phố sắp đến rồi. Mau dọn dẹp rồi theo tôi ra ngoài. Sáng sớm, trưởng làng đã hối hả đến nhà tôi tìm tôi. Mỗi năm đều có người từ thị trấn đến làng để sáng tác. Là cô gái xinh đẹp nhất làng. Tôi đương nhiên luôn là người chịu trách nhiệm tiếp đón. Lúc 11 giờ trưa, một chiếc xe sang dừng ở cổng làng. Một cặp vợ chồng trung niên bước xuống xe. Phía sau còn có một cậu bé tầm 8, 9 tuổi. Người đàn ông bảnh bao, vẻ ngoài đoan chính. Khi bắt tay trưởng làng cũng cười hòa nhã, lễ phép. Ông ta nói vợ muốn trải nghiệm cuộc sống đồng quê, nên đặc biệt dẫn họ đến làng tôi ở vài ngày. Nhìn dáng vẻ ân ái bất thường của ông ta với người phụ nữ kia, tôi lộ vẻ nghiêm túc, khẽ nắm chặt nắm tay. 10 năm trôi qua, kẻ cặn bã đã hơn 30, thành đạt. Có vợ có con, nhưng chị tôi lại mãi mãi dừng lại ở tuổi thanh xuân. Sau một trận chiến, trưởng làng giao nhà cho ông ta và sắp xếp cho gia đình kẻ cặn bã ở trong sân nhỏ nhà tôi. Con trai của kẻ cặn bã vừa đến đã nổi nóng, chửi bới om sòm, bọn nhà quê các người. Lại để ông đây ở một chỗ tồi tàn thế này. Từ lâu tôi đã nghe trưởng làng nói, con trai của kẻ cặn bã rất ngỗ nghịch. Mỗi năm tiền thuốc chữa trị hậu quả đã không dưới hàng trăm ngàn. Tôi buộc 2 bím tóc đuôi sam, bỏ đi lớp trang điểm dày ngày thường, trở thành một cô gái nông thôn ngây thơ, trong sáng. Vừa nhìn thấy tôi, cậu đàn mắt liền sáng rực, chạy tới ôm chầm lấy tôi. Chị ơi, chị thơm quá. Cái gì cũng đẹp hết, giống y hệt mấy bộ phim trong máy tính của ba em. Nghe cậu bé nói vậy, mẹ cậu lập tức đỏ mặt xấu hổ, muốn kéo cậu ra, nhưng không gỡ được tay cậu đang nắm chặt lấy tôi. Tôi bị dáng vẻ của cậu ta làm bật cười. Dáng điệu lắc lư đó khiến kẻ cặn bã không khỏi sững sờ nhìn ánh mắt khát khao của hắn. Tôi mỉm cười mời hắn vào nhà ngồi. Một lúc lâu sau, hắn mới bừng tỉnh. Khách sáo quá. Đừng gọi tôi là Lý Tổng, còn tôi gọi cô là chị. Cô nghĩ nên gọi tôi là gì? Tôi nghiêng đầu, vẻ mặt ngây thơ suy nghĩ một chút. Chắc nên gọi chú Lý. Giọng nói dịu dàng đó vang vào tai hắn. Hắn rõ ràng khẽ run một chút, khóe miệng cũng bất giác cong lên. Cô năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Còn đi học không? Tôi ngượng ngùng cúi đầu lắc đầu. Tôi năm nay 18 tuổi rồi. Nhà chỉ còn mình tôi từ lâu, không còn học hành nữa. Nghe tôi nói chỉ có một mình, hắn rõ ràng càng thêm phấn khích, liên tục vội vã hỏi tôi đã yêu ai chưa. Tôi vẫn ngượng ngùng cúi đầu phủ nhận. Đôi má đỏ ửng lên, khiến tôi trông vừa ngây thơ vừa chất phác. Nhưng tôi rất rõ ràng, sự ngây thơ và mời gọi này trong mắt kẻ cặn bã là sự cám dỗ chết người. Hắn không biết tôi thực ra là thiên sinh âm nữ, mỗi ngày đều phải hấp thu dương khí để bổ sung âm khí, liên tục tìm kiếm những người đàn ông khỏe mạnh làm con mồi. Tôi và chị gái sinh vào ngày trí âm trí dương, là âm dương mẫu trăm năm hiếm gặp. Chị gái bẩm sinh thuần lương, dịu dàng như ánh nắng ấm áp, là cô gái được kính trọng nhất trong làng. Nhưng ngày tôi chào đời, mẹ tôi khó sinh mà qua đời. Mọi người đều nói tôi là âm sát tai họa. Trong cả ngôi làng, chỉ có chị gái đối xử tốt với tôi. Tôi cứ nghĩ rằng tôi sẽ cùng chị gái nương tựa nhau mà sống tiếp. Nhưng cho đến năm đó, làng có một phóng viên trẻ đến sáng tác. Chị gái rung động trước anh ta ngay từ cái nhìn đầu tiên. Tuy nhiên, chị là dương nữ không thể phá kèn với đàn ông. Nếu không dương khí dư thừa sẽ khiến chị mất mạng. Chị đã đắn đo rất nhiều, nhưng vẫn kể lại toàn bộ sự thật cho anh ta biết. Dưới những lời hứa hẹn đầy ngọt ngào rằng tình yêu anh ta dành cho chị là thuần khiết, là tình yêu linh hồn, anh ta còn nói mình thích kiểu tình yêu Coleto đó. Sau đó đề nghị dẫn chị về thành phố.
Chị tin vào những lời ngon ngọt của anh ta, dứt khoát quyết định bỏ trốn cùng anh ta. Chị đặt một điều kiện là đưa tôi đi cùng. Kẻ cặn bã cười dịu dàng, không chút do dự đồng ý với điều kiện của chị. Tuy nhiên, vừa ra khỏi cổng làng không lâu, hắn đã dùng đá đánh tôi ngất rồi vứt bên lề đường. Hôm sau, dân làng phát hiện chị tôi đã mất mạng trong rừng gần đó. Toàn thân chị bị xâm hại, đầy vết nhơ. Rõ ràng là bị người làm nhục, còn tôi may mắn sống sót. Nhưng phải sống cuộc đời còn thua cả heo chó. Sau này, bất cứ người đàn ông nào yêu tôi đều gặp những tai nạn kỳ lạ. Mọi người đều nghĩ tôi là sao chổi âm sát, mang tai họa đến những người xung quanh. Nhưng không ai biết thực ra vì cơ thể tôi âm hàn, phải liên tục hấp thu dương khí để sống đến ngày hôm nay. Đêm đó, kẻ cặn bã gõ cửa phòng tôi. Khi thấy tôi chỉ mặc một chiếc váy ngủ mỏng manh, hắn rõ ràng nuốt nước bọt một cách lộ liễu. Trễ thế này làm phiền cô, tôi muốn hỏi. Cô có thể làm người mẫu chụp ảnh cho tôi không? Tôi sẽ đưa ảnh lên báo, để thể hiện sự thuần khiết của làng các cô. Tất nhiên, quan trọng nhất vẫn là vẻ đẹp con người. Nhìn dáng vẻ của hắn, tôi giả vờ ngây thơ nói. Thật sao? Tôi cũng có thể làm người mẫu được à? Mọi người sẽ chọn ảnh của tôi sao? Nghe tôi nói vậy, kẻ cặn bã lộ ra nụ cười đắc ý. Yên tâm đi, chỉ cần một lời của tôi, trang đầu bản tin về làng sẽ toàn là cô. Vậy được thôi. Tôi nở một nụ cười ngọt ngào đồng ý với hắn. Hắn tràn đầy vui sướng, trước khi đi còn lén bóp tay tôi một cái. Sau khi hắn đi, tôi nhìn bóng lưng hắn, khẽ cười lạnh. Ngày hôm sau đến tận chiều, trưởng làng mới gõ cửa nhà tôi. Ông cúi đầu khúm núm nói với kẻ cặn bã, muốn dẫn hắn lên núi tham quan khu nông sản. Trưởng làng hy vọng hắn đầu tư vào làng. Ông đã chuẩn bị lời lẽ suốt mấy ngày, nhưng kẻ cặn bã lại từ chối khéo. Hắn nói không hứng thú với mấy thứ đó. Nhưng ngay sau đó hắn lại chuyển ánh mắt sang tôi. Nếu nhất định phải đi, thì để cô ấy đi cùng tôi là được. Nghe lời này, trưởng làng nhìn tôi bằng ánh mắt tha thiết. Còn kẻ cặn bã thì nhìn chằm chằm, ánh mắt đầy nóng bỏng. Tôi gật đầu với trưởng làng đầy ý tứ, không hề đáp lại ánh mắt rực lửa của hắn. Nhưng khi quay lưng bước đi, khóe môi tôi khẽ nhếch lên một đường cong. Con mồi cuối cùng cũng tự sa vào bẫy. Tôi dẫn kẻ cặn bã leo lên núi Phú. Mùa thu đông ở lưng núi, lá khô rơi rụng khắp nơi. Trên đường đi, hắn thở hổn hển, bước đi rất khó khăn, trong khi tôi thì bước chân ngày càng nhẹ nhàng. Không ngoài dự đoán, hắn cố gắng bám theo tôi, rất nhanh đã vấp ngã, còn bị gai cào vào chân. Trong bóng tối mờ mịt, tôi nhìn vào cổ chân bị thương của hắn, sau đó vội vã làm ra vẻ hốt hoảng và lo lắng. Chú Lý, chú không sao chứ? Hắn khẽ run rẩy, giọng đầy đau đớn. Tôi không sao, cô đang lo cho tôi sao? Tôi không phải đang giả vờ. Tôi không ngần ngại xé một đoạn vạt áo, ngồi xuống băng bó vết thương cho hắn. Trong khu rừng tĩnh lặng, chỉ còn nghe thấy hơi thở của cả hai. Hắn cúi đầu nhìn tôi, bất ngờ vòng tay kéo tôi vào lòng. Cẩn thận, có rắn. Mặt tôi bất ngờ va vào ngực hắn. Tôi lập tức cảm thấy ngượng ngùng, nhưng gáy vẫn bị hắn giữ chặt, không thể cử động. Không biết đã qua bao lâu, cuối cùng hắn mới thả tôi ra, thở dài một hơi đầy mãn nguyện. Vừa rồi có một con rắn to suýt cắn cô, nhưng tôi đã đuổi nó đi rồi. Hít thở không khí trong lành trở lại. Nhìn hắn, tôi không hề tỏ ra giận dữ, mà ngược lại còn ngại ngùng, nhẹ nhàng và quyến rũ. Trên đường trở về, tôi nhìn chân bị thương của hắn mà khẽ mỉm cười. Như vậy sẽ khó mà chạy thoát. Dù đi cả nhắc cả đường, hắn vẫn vui vẻ, ngân nga hát, mặt mày rạng rỡ. Thậm chí còn chủ động hỏi tôi thích gì. Chỉ cần tôi làm được, tôi sẽ thực hiện cho cô. Tôi ngại ngùng đáp nhẹ. Tôi thích nhất là lên núi ngắm đom đóm. Nghe tôi nói vậy, hắn ngây người một lát, dường như ngạc nhiên vì điều ước giản dị của tôi. Hắn vuốt tóc tôi, ánh mắt sáng lên. Con gái thành phố toàn đòi nhà, đòi xe, đòi túi hiệu, toàn là những kẻ tầm thường. Cô đúng là khác hẳn họ. Thấy hắn cười, tôi cũng cười theo. Đương nhiên là khác rồi. Dù sao thì đom đóm tôi muốn ngắm, chỉ có anh mới cho tôi được. Khi về đến nhà thì trời đã tối muộn. Vừa tỉnh dậy, hắn đã bắt đầu sắp xếp cho vợ và con qua nhà khác ở nhờ.
Ý đồ của hắn thì rõ ràng không cần nói. Nhưng không ngờ, vợ hắn lại dễ dàng đồng ý như vậy. Không hề có chút phản đối nào. Ngược lại, chính cậu đàn thì không chịu. Cậu bé lao đến ôm lấy eo tôi. Con không cần biết, con muốn ở cùng với chị xinh đẹp. Cậu bé tức giận chỉ vào người cha cặn bã của mình. Ba không muốn ăn chị xinh đẹp, đúng không? Đừng có rảnh với con. Nghe vậy, kẻ cặn bã liền sầm mặt lại. Ở nhà bị đánh chưa đủ à? Tin không, tao lại đánh thêm một trận nữa bây giờ. Cuối cùng, cậu đàn vẫn bị mẹ kéo đi một cách cưỡng ép. Từ đầu đến cuối, ánh mắt cậu bé luôn căm ghét nhìn chằm chằm vào hắn. Trong khoảnh khắc đó, tôi bất ngờ nhận ra một sát khí đồng cảm từ ánh mắt cậu. 2 tiếng sau khi ra ngoài, kẻ cặn bã quay lại. Giờ đây, cuối cùng chỉ còn hai chúng tôi. Bóng đen sâu thẳm, hắn nhìn chằm chằm vào tôi. Sau đó, hắn đưa ra một cốc trà sữa. Con gái thành phố đều thích uống cái này. Cô thử xem, nếu thích, trên xe tôi còn một thùng. Tất cả đều là của cô. Nhìn lớp bột trắng nổi trên trà sữa, tôi mỉm cười đầy ẩn ý. Là âm nữ, tôi từ nhỏ đã miễn nhiễm với độc dược. Bất kỳ loại thuốc nào với tôi cũng đều vô dụng. Tôi cười, nhận lấy cốc trà sữa và uống ngay trước mặt hắn. Nhìn tôi với ánh mắt mờ dần. Hắn bắt đầu kích động, lạc. Tôi biết con gái đều thích lãng mạn. Không phải cô nói muốn ngắm đom đóm sao? Tôi sẽ dẫn cô đi đến một nơi, tiện chụp cho cô vài tấm ảnh. Tôi giả vờ thắc mắc. Mùa này làm gì có đom đóm? Hắn cười, bảo tôi cứ đi sẽ biết. Nói rồi, hắn nắm tay tôi bước vào rừng. Lòng bàn tay hắn vì quá hưng phấn, toát đầy mồ hôi. Trong rừng, gió lạnh thổi từng cơn, nhưng hắn hoàn toàn không nhận ra có một bóng đen đang âm thầm theo sau. Chẳng mấy chốc, chúng tôi đã đến nơi hắn nói. Lúc này đang vào mùa thu đông. Trước mắt là một cây khô được hắn buộc đầy dây đèn, tạo nên khung cảnh lộng lẫy như pháo hoa, chiếu sáng cả một góc rừng tối. Sao, có thích không? Hắn cười tự mãn, tự cho rằng đang gây ấn tượng mạnh. Tôi thực sự rất phấn khích, vì cái bẫy tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho hắn cuối cùng cũng sắp đi vào cao trào. Giả vờ, tôi bắt đầu làm ra vẻ chóng mặt. Dây đèn bất ngờ tắt ngúm, xung quanh chìm vào bóng tối hoàn toàn. Giọng nói của kẻ cặn bã trở nên hơi thở nặng nề vang lên. Thật ra, ngay từ lần đầu gặp em, anh đã bị sự trẻ trung của em quyến rũ. Anh đã yêu em đến mức không thể nào dứt ra được. Nhưng chờ đợi mãi, hắn vẫn không nhận được bất kỳ phản hồi nào từ tôi. Kẻ cặn bã, vốn đang hứng khởi, bắt đầu lo lắng. Hắn vội vàng lấy đèn pin ra, muốn nhìn thấy vẻ mặt em thẹn, đỏ bừng của tôi. Nhưng chính hành động này đã khiến hắn hoàn toàn kinh hãi. Khuôn mặt đang đầy hứng khởi của hắn ngay lập tức tái nhợt vì sợ hãi. Cô không phải đã... Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Số Thập Tam, sinh ra ở một ngôi làng miền núi xa xôi. Mặc dù tôi rất không hài lòng với cái tên của mình, nhưng không có cách nào. Bởi vì vào ngày tôi được sinh ra, gia đình có cái tật mê tín khó bỏ. Ông nội thích bói toán cho mọi người. Ông tự gọi mình là thầy bói. Sau khi tính toán xong, ông ấy nói cuộc sống của tôi đầy xui rủi, mạnh đến mức có thể giết chết cha mẹ ruột của mình. Theo lời ông nội nói, số phận của tôi là 26, thảm họa chỉ có thể giảm đi một nửa, chỉ khi đó cha mẹ tôi mới có thể được cứu khỏi nguy hiểm. Vì lý do này, ông tôi không chỉ buộc phải thay đổi số học của tôi và đặt tên cho tôi 13, đúng một nửa số phận của tôi. Ngay cả như vậy, ông nội đã nói rằng trước khi tôi kết hôn, bạn cũng không thể sống với bố mẹ mình. Bố mẹ tôi không phản đối những gì ông tôi nói. Vì thế, tôi sống với ông bà từ nhỏ. Ngay cả khi mẹ tôi cho con bú khi tôi còn nhỏ, tất cả đều đến và đi vội vã. Ông nội không bao giờ cho phép bà ở lại lâu hơn. Đây là một trong số họ. Nguyên nhân thứ hai là do ông nội ép tôi phải thay đổi cuộc đời. Thực ra tôi đã vô tình có được một đôi mắt âm dương. Chính là vì đôi mắt âm dương này, hãy để tôi đi một con đường hoàn toàn khác với người thường. Lúc đó là ngay sau năm mới, ông nội chở tôi đi thăm họ hàng trên chiếc xe 3 bánh. Chiều về hơi muộn, lần đầu tiên chúng tôi đến làng, tình cờ gặp lại ông già độc thân trong làng. Vừa nhìn thấy ông đã tiến tới chào, nói rằng đó là Tết Nguyên đán, dù thế nào đi nữa anh cũng phải đến nhà tôi dùng bữa, thêm niềm vui cho ngôi nhà của tôi. Đại Găng dù là một người độc thân,
Ăn ngon, làm lười, nhưng tính cách của anh ấy không tệ. Thế là ông nội vui vẻ đồng ý. Chỉ là tôi đang ngồi sau xe ba bánh thôi. Tôi cảm thấy anh đại căng này hơi khác so với trước đây. Có một cái nhìn kỳ lạ trong mắt anh ta. Và tôi vô tình tôi thấy trên mặt anh ấy có một lớp vảy mờ nhạt. Nó có vẻ giống với vảy trên con rắn. Thêm hiện tượng này, tôi lập tức sợ hãi toàn thân, nổi da gà. Tôi muốn nói với ông tôi những gì tôi đã thấy. Nhưng anh đại căng ở đằng sau chúng tôi. Tôi không dám nói. Về đến nhà, tôi và ông nội ra sân. Nhưng khi anh đại căng bước ra ngoài cổng, đột nhiên dừng lại, không trực tiếp đến. Thay vào đó, ông nhìn ông tôi và hỏi bác: "Bạn có thể cho tôi vào?" Những lời kỳ lạ của anh đại căng. Ông nội không khỏi cảm thấy có chút bối rối. Ông nội chỉ muốn nói chuyện. Tôi nắm lấy cổ tay ông nội, nói với anh ấy những gì tôi đã thấy trước đây. Sau khi ông nội nghe được điều tôi nói, sắc mặt ông thay đổi ngay tại chỗ. "Mau nhờ bà đưa vào nhà đi." Đóng cửa lại và không đi ra ngoài. Sau đó tôi nghe thấy tiếng ông nội giết gà trống trong sân. Tôi vẫn đang tự hỏi, ông nội tôi đã giữ con gà trống này từ khi tôi còn nhớ. Luôn không đành lòng giết. Mọi chuyện hôm nay thế nào? Sau một lúc, ông nội chạy vào từ sân đầy máu. Vừa vào nhà, ông đã hét lên với bà: "Nhanh lên và để 13 trốn dưới vỏ bọc. Thứ đó đã bị thần rắn tiếp quản." Bà nội nghe ông nội nói, anh nhanh chóng ôm tôi vào lòng, dù tôi có muốn hay không. Bà ấy vừa nhét tôi vào chăn. "13 nghe đây, tối nay bạn sẽ ngủ trên giường. Đừng ra ngoài, dù ai có gọi tên bạn. Kể cả khi là ông nội, tôi sẽ gọi cho bạn. Bạn cũng không thể đồng ý. Bạn có nghe thấy điều đó không?" Tôi gật đầu đồng ý dưới chăn. Khi nghe điều đó, tôi rất sợ hãi. Đột nhiên anh sợ hãi đến mức toàn thân run rẩy. "Tôi đã bảo bạn đừng bận tâm đến việc của mình mà. Bạn đã không nghe lời con rắn đó trước khi không thể giết được. Bây giờ nó ổn rồi. Linh hồn con rắn đã tới, với một tâm hồn bẩn thỉu đang đến trước cửa nhà bạn. Hãy để tôi xem bạn làm gì. Bây giờ nói điều này để làm gì? Hãy nhanh chóng đi mời Bồ Tát ở phòng ngoài." Sau đó, căn phòng yên tĩnh trở lại. Cách đó không lâu, sau đó tôi nghe thấy ai đó gọi tên tôi. Đầu tiên, những người tôi không biết do đã gọi cho tôi. Sau đó là giọng nói của anh đại căng. Sau đó là tiếng nói của bố mẹ tôi. Tôi đã dành cả đêm để nghe tiếng làm phiền, vây quanh bởi tiếng gọi tên. Giọng nói này đang gọi tên tôi. Đôi khi nghe có vẻ xa vời, đôi khi cảm giác thật gần gũi, giống như đang ở rìa của giường. Mặc dù tôi sợ chết khiếp, nhưng tôi đã nghe lời ông nội. Dù ai có gọi thì anh cũng không trả lời. Sáng sớm ngày mai, ông nội đầy máu mở chăn ra. Ông bế tôi lên khi tôi còn nằm trong chăn. Ông bế tôi lên và không nói gì, đưa tôi và bước ra ngoài. Tôi thấy ông nội đầy máu. Tôi không khỏi hỏi ông nội, sao trên người ông lại có nhiều máu thế? Tất cả máu. Sau khi mọi việc ổn thỏa, tôi nghe ông nói, vừa mới biết tại sao linh hồn rắn đó lại gắn liền với cơ thể của anh đại căng. Trước khi vào nhà của chúng tôi, xin phép ông nội. Bởi vì có 2 vị thần cửa dán trên cửa nhà ông nội tôi, ngoài ra còn có Bồ Tát ở ngoài phòng. Nếu không có sự đồng ý của chủ, không đời nào những thứ bẩn thỉu của họ có thể lọt vào được. Sau đó ông nội đưa tôi đi đến một ngôi chùa đạo giáo gần làng. Ông nội và một đạo sĩ già trong chùa đạo giáo. Chúng tôi đã nói chuyện trong phòng rất lâu. Lão đạo sĩ nhìn tôi hồi lâu, sau đó đưa cho tôi một mảnh giấy và cây bút, để tôi cầm bút, chỉ cần viết bất cứ điều gì trên mảnh giấy này. Tôi thậm chí còn không nghĩ về nó. Tôi cầm cây bút lên và viết một dòng lên mảnh giấy đó, vì chữ là chữ đơn giản và dễ viết nhất. Đạo sĩ già đó nhìn dòng chữ tôi viết rất lâu, trông nặng nề, không có câu trả lời trong một thời gian dài. Ông nội cảm thấy chán nản và lo lắng, chỉ thúc giục đạo sĩ, bạn có thể giải thích xem nó tốt hay xấu. Đạo sĩ ra thở dài, nói với ông nội, thằng nhóc này, tôi sẽ nói cho bạn sự thật. Tôi em rằng cháu trai của bạn đang gặp rắc rối nghiêm trọng. Ký tự này là ký tự cuối cùng của từ. Cây bút cũng là nét đầu tiên của chữ từ. Đó là dấu hiệu của sự bất hạnh lớn vào cuối cuộc sống và cái chết. Lối thoát trong gang tấc. Đạo sĩ, ngươi phải cứu cháu ta. Thằng bé là người cháu duy nhất trong gia đình tôi. Nếu nó đi rồi, cả gia đình chúng ta đều phải chịu số phận. Anh ơi, con rắn đó đã tu đạo hàng trăm năm rồi.
Và cháu trai của bạn được sinh ra với đôi mắt âm dương. Vậy là hắn sẽ không tha cho bạn, hắn đã không thành công hôm qua. Đêm nay là một ngày nhiều mây, nó chắc chắn sẽ quay trở lại lần nữa. Trốn ở nhà suốt ngày chắc chắn không phải là một lựa chọn. Tôi muốn cứu cháu trai của bạn. Chỉ có một cách duy nhất. Bất kỳ giải pháp nào, tìm vợ cưới cho cháu trai. Ông nội lúc đầu rất ngạc nhiên, nhưng ông ấy gật đầu sau khi cân nhắc nó. Tôi đồng ý với đề nghị của vị đạo sĩ già. Cho tôi lấy vợ. Nó không phải trả giá bằng mạng sống của tôi. Tôi liền bày tỏ sự không hài lòng và phản đối. Thái độ rất quyết tâm. Cho đến khi cái chết làm chúng ta chia lìa. Thái độ kiên quyết của tôi sẽ không bao giờ thay đổi cho đến khi chết. Cuối cùng, dưới sự cám dỗ của 2 miếng kẹo bơ cứng thỏ trắng của ông nội thỏa hiệp. Ông phải tìm cho con một người vợ xinh đẹp. Thôi ông ơi, cháu hứa sẽ tìm cho ông một người đẹp. Sau khi ra khỏi chùa đạo giáo, ông nội trở về nhà không nói một lời, lấy tiền và đưa tôi đến nghĩa trang. Đến nghĩa trang, ông nội đưa tôi đi tìm từng tấm bia mộ, ngắm mộ cô gái trẻ chưa chồng. Tôi thắp 3 nén hương trước bia mộ một người. Cô gái ông già, tên tôi là Tả Minh. Đây là cháu trai của tôi, trái tử sáu số 13 thuộc hành kim thủ. Sinh ra đã có một đôi mắt âm dương. Hôm nay tôi cho cháu đứng đưa cháu tôi tới đây. Bạn giữ cháu tôi an toàn. Gia đình Tả của tôi sẽ tôn thờ cho các thế hệ mai sau, không dám lơ là. Sau đó ông nội lấy ra một chiếc vòng ngọc khác. Cô gái à, nếu cô đồng ý thì hãy chấp nhận đi. Ông nội và tôi đã chờ đợi rất lâu, cho đến khi 3 cây hương gỗ sồi đó, 2 cây ngắn và 1 cây dài. Điều đó có nghĩa là mọi người không đồng ý. Ông nội không còn cách nào khác ngoài tiếp tục tìm kiếm người tiếp theo. Kế tiếp, ông nội dắt tôi đi mấy vòng liên tiếp. Hầu hết thậm chí còn không đồng ý. Có phải vì tôi trông không đẹp? Ông nội vội vàng lắc đầu. Không phải vì con ma này chưa được đầu thai. Tôi ước gì tôi có thể kết hôn. Kết hôn với một người sống, được tôn thờ. Lý do duy nhất, đó là linh hồn con rắn dài đã sống hàng trăm năm. Thậm chí họ không đủ khả năng đấu lại. Đột nhiên, ông nội vấp phải thứ gì đó, rơi xuống đất. Chiếc vòng tay cũng lăn ra khỏi tay ông nội, dừng lại ở một gò đất nhỏ phía trước. Sau đó chiếc vòng ngọc tự biến mất. Ông nội vội đứng dậy. Ông nói cô gái với khuôn mặt vui vẻ. Bạn chấp nhận chiếc vòng ngọc đó, ý bạn là bạn đồng ý. Không ai nói. Chỉ một cơn gió thổi qua, quay quanh tôi 3 lần. Ông nội rất vui khi thấy điều này, kéo tôi lại và nói 13. Cúi lại cô gái này một cách nhanh chóng, nói lời cảm ơn. Họ đã đồng ý. Thấy ông nội nói thế, tôi chỉ muốn quỳ xuống. Tôi chỉ cảm thấy một cơn gió bất ngờ ở phía trước tôi. Nó nhấc nửa cơ thể đang quỳ của tôi lên. Sau đó là một âm thanh rất dễ chịu, giọng nữ như tiếng chuông bạc vang vọng khắp nơi. Có vàng dưới đầu gối của người đàn ông. Quỳ trời, quỳ đất, quỳ lạy cha mẹ. Tôi bảo vệ bạn. Không cần phải làm điều này. Khi tôi nghe điều này, tôi chợt không biết nó đến từ đâu. Âm thanh phát ra từ phía tôi đã bị sốc. Mặc dù tôi không hiểu, nhưng âm thanh rất hay. Ông tôi cũng choáng váng sau khi nghe điều này. Cho mình hỏi bạn gái sinh năm nào vậy? Vào ngày thứ 6 năm thứ 20 đời nhà Đường. Ông nội chết lặng sau khi nghe điều này. Nhà Đường hơn 1000 năm trước. Đó cũng là trong thời gian này, đột nhiên, có một cơn gió mạnh trong nghĩa trang này mà không có bất kỳ dự báo nào. Tôi nhìn thấy nghĩa trang đối diện. Tôi không biết khi nào có thêm một người phụ nữ đi về phía tôi và ông. Ông nội không tốt, đó là một linh hồn con rắn. Ông nội và tôi sợ đến mức rùng mình. Ra khỏi đây, ta có thể hô mưa gọi gió. Tinh thần rắn khiến cả nhà tôi bất an. Sau khi nghe giọng nói đó, nó ra ngoài ngay bây giờ. Ông nội và tôi chết lặng. Ông nội cảm ơn cô rất nhiều. Sau đó anh ta lấy ra một mặt dây chuyền bằng ngọc. Cô gái, vào đi. Sau đó tôi phát hiện ra một bóng đen xuyên qua mảnh ngọc. Sau đó, ông nội treo chiếc mặt dây chuyền ngọc này quanh cổ tôi và nói với tôi với vẻ mặt nghiêm túc 13. Bạn phải mang theo mặt dây chuyền ngọc bích này bên mình. Bạn không thể gỡ nó xuống bất cứ lúc nào. Đừng đánh mất nó. Bạn có nghe thấy điều đó không? Tôi gật đầu. Sau khi nghe điều này, sau khi ra khỏi nghĩa trang, ông nội đưa tôi đến chỗ ông đạo sĩ già. Việc luyện tập đã bịt kín đôi mắt âm dương của tôi. Từ nay gia đình tôi cũng thờ cúng trong nhà. Bài vị mới, đó là vợ ma của tôi An Như Sương. Mỗi ngày mồng 1 và rằm tháng Giêng âm lịch, ông nội luôn thắp hương dưới hàng ghế đó. Hương cay cháy suốt ngày. Không bao giờ làm sai, không có gì kỳ lạ xảy ra trong nhà tôi nữa. Linh hồn con rắn dài không bao giờ xuất hiện nữa.
Chỉ khi màn đêm yên tĩnh, tôi luôn có cảm giác như có ai đó bên cạnh mình, luôn luôn ở lại với tôi, cho đến năm tôi tròn 18 tuổi. Tôi nhìn thấy ma lần thứ 3 trong đời. Lúc đó tôi đang học năm thứ 2, đang là kỳ nghỉ hè. Tôi đã ở cùng với Trình Lỗi từ một ngôi làng. Chúng ta hãy cùng nhau bắt xe về nhà ông bà ngoại ở quê. Trình Lỗi là bạn cùng lớp của tôi, cũng từ một làng. Khi tôi về đến nhà, bà tôi đang cho gà ăn đã nhìn thấy tôi. Bà vui vẻ đón tôi vào nhà. Một loạt lời chào. Trước khi tôi có thể làm bánh nếp, ông nội gọi tôi dậy để tôi thắp hương cho An Như Sương trước đã. 13 hãy quay lại lần sau. Việc thứ nhất và thứ hai là cắm nhang lên cho An Như Sương. Họ đã cứu mạng chúng ta hồi đó. Đừng quên, tôi biết. Ông nội mỉm cười nhẹ khi nhìn thấy điều này. Ông quay lại và nói với bà, cháu trai lớn của chúng tôi cuối cùng đã trở lại. Tại sao bạn không làm cái gì đó ngon? Vào lúc ăn tối, đột nhiên có âm thanh từ ngoài sân vang lên, tiếng bước chân dồn dập. Bác Tả có ở nhà không? Ông nội nghe xong liền nhanh chóng dừng ăn và đi lên. Tôi nhìn lên, hóa ra là một dân làng. Thì ra con dâu của thợ mộc làng đang ở đây. Chú Tả, người nhà của cháu đã xảy ra chuyện. Bạn cần phải cứu anh ấy. Chuyện gì đã xảy ra với thợ mộc? Đừng lo, hãy nói chậm rãi. Người nhà tôi bị dính đồ bẩn. Bạn nói gì? Người trong gia đình tôi để những thứ bẩn thỉu dính vào anh ta. Bác Tả, đi xem đi. Nếu bạn đến muộn, anh ấy sẽ mất. Lý do hắn đến gặp ông tôi, đó là bởi vì ông tôi là thế này. Thầy bói nổi tiếng. Ông nội không ngần ngại, hãy xách ba lô lên và chuẩn bị ra ngoài. Ông ơi, cháu cũng muốn đi. Cháu không thể đi đâu khi ở nhà. Sau khi nói chuyện, rồi ông theo gót vợ thợ mộc đã vội bước ra đi. Ông càng không để tôi đi. Tôi quay lại nhìn bóng dáng ông nội đang xa dần. Tôi lẻn ra khỏi nhà một cách bí mật, chạy về phía nhà thợ mộc. Đến cổng nhà thợ mộc, tôi đã không vào cổng. Thay vào đó, anh trèo lên bức tường sân, chưa chờ soạn bài, rồi tôi nghe thấy một giọng nói quen thuộc, anh 13. Bạn kéo tôi lên, tôi không thể leo lên được. Khi tôi nhìn thấy thì hóa ra là Lôi Tử. Làm cách nào bạn tới đây được? Tôi đã ở đây lâu rồi, anh chỉ muốn gọi cho em và rủ em đến cùng xem vui thôi. Tôi vừa thấy bạn trèo tường, vì thế tôi đến tìm bạn. Chuyện gì đã xảy ra thế? Tôi cũng không biết chi tiết. Tôi vừa nghe tin từ người dân trong làng, ông thợ mộc dường như đã để thứ gì đó bẩn thỉu dính vào mình. Ngay khi tôi và Lôi Tử vừa ngồi xuống trên tường, một âm thanh rất khắc nghiệt truyền vào tai chúng tôi. Tôi thấy người thợ mộc đứng giữa sân. Giọng một người phụ nữ phát ra từ miệng anh ấy. Hát Aperture. Anh 13, thợ mộc Trình, chuyện gì đã xảy ra vậy? Làm thế nào anh ấy học được giọng nói của một người phụ nữ? Hãy bắt đầu hát vào buổi tối. Chẳng lẽ thật sự để cho đồ bẩn dính vào người sao? Tôi cũng không chắc lắm. Hãy xem xét trước rồi hãy nói chuyện. Đợi đến khi thợ mộc Trình hát xong bài hát này, ông nội chỉ nhìn chằm chằm vào anh và hỏi anh là ai. Tại sao bạn lại ám vào ông ấy? Bạn hỏi tôi muốn hỏi bạn là ai. Ông già hôi hám, tôi bảo ông đừng can thiệp vào việc bao đồng. Hãy cân nhắc bản thân nhiều hơn. Ông nội đã nghe thấy điều này, anh ta trực tiếp lấy một nắm tro trắng từ ba lô của mình. Một nắm tay hướng vào mặt Trình Mộc. Sau khi bác thợ mộc Trình bị ông nội tôi tát vào mặt, cơ thể hắn không ngừng run rẩy, bọt cũng xuất hiện trong miệng. Ngừng xem sự phấn khích, hãy nhanh chóng chiêu mộ vài người giúp trấn giữ thành cổ. Sau đó, đồng đội của ông tôi là 3 hoặc 4 nông dân trung niên khỏe mạnh, làm theo lời dặn của ông nội, đẩy thợ mộc Trình xuống đất. Bạn phải giữ nó lại sau. Sẽ là một vấn đề lớn nếu anh ta thoát ra. Tôi nói, chú Tả, chú cứ yên tâm. Những người thợ mộc ở thành phố cổ này đã ra thế này rồi. Nó có thể mạnh đến mức nào? Chúng tôi, những ông già, không thể giữ được nó. Anh ấy là một nông dân ở nước ta. Không có gì, chỉ cần có sức mạnh. Ông tôi không nói nhiều. Anh ta lấy ra một sợi dây gai dầu từ trong túi, trói chặt người thợ mộc. Lão già, người không biết cái gì tốt cái gì xấu. Hôm nay tôi sẽ lấy đi mạng sống của bạn. Tôi đã bảo bạn hãy lo việc của mình đi. Hôm nay tôi sẽ bóp cổ ông già đến chết. Thấy vậy tôi lập tức nhảy khỏi tường. Anh nhanh chóng chạy về phía thợ mộc Trình. Anh ha, tôi còn chưa bắt đầu mà. Nó bị bật ra bởi một lực vô hình. Trước khi tôi có thể đứng dậy,
Anh ấy trông giống như một thợ mộc. Anh bước về phía tôi với nụ cười rạng rỡ. Anh 13, chạy đi nhanh lên. Lôi Tử, bạn đang tìm cái chết. Bây giờ tôi sẽ đưa hai anh em người đi Tây Thiên. Chuyện gì đang xảy ra ở đây? Bạn là ai? Không quan trọng tôi là ai. Điều quan trọng là bạn không nên ở đây. Được rồi, tôi sẽ đi. Đã quá muộn để rời đi. Số 13. Cảm ơn anh đã cho phép em ở bên cạnh anh suốt 9 năm. Nhưng duyên phận của anh với em chỉ đến ngày hôm nay. An Như Sương, tại sao em bỏ rơi anh? Ông nội tôi đã nói với tôi rằng bạn sẽ theo tôi mãi mãi. Tôi sẽ không để bạn đi. Không ai trả lời tôi. Anh 13, vừa rồi anh xảy ra chuyện gì vậy? Không có gì đâu, bạn ổn chứ? Không sao đâu, nhưng cổ tôi vẫn đau. Chỉ cần ổn thôi, tôi sẽ đi gặp ông trước. Đã tìm kiếm rất lâu, hỏi ở cửa. Lúc đó tôi mới biết người dân trong làng đã cõng ông nội tôi về nhà. Sau khi biết chuyện, tôi vội vàng chạy về nhà. Về đến nhà, tôi bước vào và thấy ông ấy đang nằm trên giường. Bà đang ngồi bên cạnh. Cô liên tục xoa ngực ông. Bấy giờ tôi mới nhìn rõ, trên ngực ông nội cũng do ma nữ ám vào thợ mộc Trình. Đau. Ông nội, ông ổn chứ? 13 đã trở lại. Ông nội ổn. Ông nội, ông ổn mà. 13 đi lấy cho tôi cốc nước trước đã. Sau đó tôi bưng bát nước tới cho ông nội. Nhưng vừa mới đưa nó, ông nội bất ngờ nắm lấy tay tôi. Nhìn xuống một lúc, mặt ông ấy cực kỳ xấu xí. Bàn tay đang nắm lấy cánh tay tôi cũng bắt đầu run nhẹ. Ông ơi, ông bị sao vậy? Con ma gieo lời nguyền. Tôi nhìn theo ánh mắt của ông nội và nhìn qua. Sau đó tôi mới phát hiện ra nó nằm ở giữa cổ tay trái của tôi. Có một vết đen mờ. Nhìn thấy dấu hiệu bất ngờ này, những điều An Như Sương nói với tôi trước khi chúng tôi kết hôn, một linh cảm rất xấu đến với tâm trí tôi. Tôi vội hỏi ông nội, dấu vết trên cổ tay này là gì? Lời nguyền là gì? Này, đây là cuộc sống. Những thứ bẩn thỉu gắn liền với thành phố cổ. Quá nhiều oán giận. Trước khi mất trí, hắn đã muốn kéo người đi. Lời nguyền này sẽ tồn tại theo thời gian. Nó sẽ khiến vùng da khắp cơ thể bạn sưng tấy, lở loét dẫn đến tử vong. Không ai có thể hiểu được cô gái tên Như Sương này. Cô ấy đã cứu mạng bạn lần nữa. Hãy nguyền rủa bạn. Chuyển giao cho cô ấy. Hãy nghe ông nội nói. Tôi hơi hoảng sợ. Đang bận nhìn ông nội, hỏi chuyện gì sẽ xảy ra nếu bị ma nguyền rủa. Cô ấy cũng sẽ chết phải không? Vì cô không chết oan uổng. Sự oán giận mạnh mẽ này đã buộc cô ta. Ít nhất tâm hồn sẽ bị tổn thương, chuyển đến dịch chuyển bộ nhớ. Trường hợp nặng linh hồn sẽ bị tiêu tán. Cô ấy rất mạnh mẽ, làm sao cô ta có thể chết được? Tôi không thể tin được. Bởi vì trong ký ức của tôi là sự tồn tại bất khả chiến bại của cô con dâu ma nữ này. Làm sao cô ta có thể chết vì một con ma nhỏ? Ông nội thở dài nói rằng có 3 loại ma. Ma quái. Có 3 loại âm khí trong oán ma và ma. Linh hồn xấu xa và sự oán giận. 3 loại năng lượng ma này xung đột với nhau, không thể cùng tồn tại. An Như Sương, hắn là ma, mang âm khí, buộc phải hấp thụ sự oán giận từ bạn. Mâu thuẫn với nhau, dù có sâu sắc đến đâu, cô ta cũng không thể. Ông nội không có cách nào để cứu cô ta. Ông nội lại thở dài thườn thượt. Tôi im lặng nhìn thấy điều này, tôi càng lo lắng hơn. Khi tôi 9 tuổi, không có ma nữ nào đồng ý cưới tôi. Cô ấy đã chọn tôi, đưa cả gia đình tôi đi, được giải cứu khỏi nanh vuốt của con rắn đó. Đã ở bên tôi cho đến tận bây giờ. Tại thời điểm này, tôi hoàn toàn không thể chỉ xem. Cô ấy đã chết khi cố cứu tôi. Ông ơi, ông hãy sớm nghĩ ra giải pháp nhé. Ông nội cúi đầu suy nghĩ một lúc, lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Sau đó ông ấy nói với tôi 13 con về ngủ trước đi. Ông nội sẽ giúp bạn tìm ra cách. Ông nội hứa sẽ giúp bạn tìm ra cách. Tôi đã nhận được sự bảo đảm của ông tôi, dù trong lòng vẫn có chút lo lắng. Nhưng tôi chỉ có thể nghe lời ông nội. Trở lại nhà, anh ấy. Sáng sớm ngày mai, ông nội đưa tôi ra khỏi cửa. Có người dẫn tao tới Bắc Cửu Thủy tìm một bác tên Dương Trấn Thiên. Bởi vì chỉ có anh mới có thể cứu được An Như Sương. Ông nội nói rằng ông là một người đàn ông có khả năng tuyệt vời. Chúng ta không chỉ có thể chữa trị cho người sống, và nó còn có thể giúp hồn ma gặp bác sĩ. Nhưng tính tình của anh ấy rất kỳ lạ.
Dương Trấn Thiên sống cách nhà tôi chưa đầy 50 dặm. Khi tôi và ông nội đạp xe 3 bánh đi tìm ông, tình cờ anh ấy đang ở nhà. Giải thích ý định của bạn, Dương Trấn Thiên liếc nhìn cánh tay của tôi. Sau đó hắn nhìn vào mặt dây chuyền ngọc bích treo trên cổ tôi, chỉ vuốt râu và nhìn chằm chằm vào tôi và ông nội. Dương Trấn Thiên tôi, suốt đời chữa bệnh cho người với ma, chưa bao giờ khám bệnh cho ma kết hôn âm. Tôi không thể chữa khỏi lời nguyền của con quỷ này. Tìm ai khác đi. Làm ơn đi, cô ấy là vợ ma của cháu trai tôi, đã cứu sống cả gia đình chúng tôi. Tôi đã nói tôi không thể cứu anh ấy. Cả đời tôi sẽ chỉ chữa trị cho những hồn ma của thế giới ngầm, loại ma cô đơn này trên thế giới. Sống chết có liên quan gì đến tôi? Chỉ cần bạn có thể cứu được vợ ma của cháu trai tôi đồng ý với bất cứ điều gì bạn yêu cầu tôi làm. Dù ông nội suốt đời kể về cuộc đời người khác, nhưng anh ấy cũng là một người rất coi trọng thể diện. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy anh ấy yêu cầu giúp đỡ một cách khiêm tốn như vậy. Lời cầu xin của ông nội, thứ anh nhận được là sự tức giận của Dương Trấn Thiên. Tại sao bạn lại thiếu hiểu biết như vậy? Tôi đã nói là tôi sẽ không giúp con ma đó rồi. Sẽ không. Mặc dù Dương Trấn Thiên tạm thời chịu tiền bối quay về, thật vô ích khi nói thêm. Chỉ có bạn mới có khả năng cứu cô ta. Sau khi Dương Trấn Thiên nghe những gì tôi nói, anh ấy nhìn tôi với vẻ mặt bối rối và nói: tôi cầu xin bạn hãy cứu người vợ ma của tôi. Cậu bé, hôm nay hãy quỳ xuống vì tôi Dương Trấn Thiên, cúi lạy 3 lần. Tốt. Người cao niên có thể hiểu những gì họ nói. Tôi đã không nghĩ nhiều về nó, quỳ xuống phía anh. Nhưng vào lúc này, tôi em rằng linh hồn hắn đã chết từ lâu rồi. 13 đừng quỳ lạy người khác. Chỉ có anh ta mới có thể cứu bạn. Trông cực kỳ đáng sợ. Tôi không muốn bạn cứu tôi và từ bỏ phẩm giá và sự chính trực quan trọng nhất của một người đàn ông, vì bạn thích áp đặt mọi thứ lên người khác quá. Vậy nếu tôi không muốn thì sao? Đừng nói hôm nay là lạy 3 lần. Nếu tôi có thể đổi cuộc sống của tôi lấy mạng sống của bạn, hôm nay bạn lạy tôi 30 lần. Sau khi nghe những gì Dương Trấn Thiên nói, tôi lập tức bối rối. Mặc dù tôi rất tiếc những gì tôi đã nói, nhưng không có sự do dự. Tôi sợ Dương Trấn Thiên tính khí kỳ lạ này lại thay đổi ý định. Quỳ xuống phía anh, cúi đầu 30 lần liên tiếp. Mặc dù ma y Dương Trấn Thiên có tính tình quái đản, nhưng lời nói có giá trị. Sau khi tôi quỳ xuống vì anh ấy thực sự không nói một lời vô nghĩa. Anh đưa tôi vào nhà. Trước bể nước cho tôi ngâm mình, anh cứ bỏ thuốc vào thùng nước. Khi anh ấy đang bỏ thuốc vào thùng nước, giọng nói đó lại vang lên: nhưng nguyên nhân bắt đầu từ bạn. Tôi sẽ giải cứu người vợ ma của bạn. Những ngày này, tôi dành phần lớn thời gian của mình với chiếc dây chuyền ngọc bích quanh cổ. Cùng ngâm mình trong bể nước này nhé. Dương Trấn Thiên phải giữ mặt dây chuyền ngọc bích của tôi bằng tay của bạn. Nếu bạn muốn cứu anh ta, trước tiên bạn phải bắt đầu toàn thân tôi ướt đẫm mồ hôi. Tôi không biết rằng Dương Trấn Thiên muốn cứu An Như Sương, cái giá phải trả là bao. Lời nói miệng. Bởi vì một buổi chiều, khi tôi đi vệ sinh, tôi vô tình nhìn thấy anh ấy nôn ra máu trong góc. Đôi mắt cũng đầy những tia máu. Theo Dương Trấn Thiên, có lẽ anh ấy đã yêu cầu tôi quỳ xuống cho anh ấy và có một động cơ khác. Tôi luôn nghĩ Dương Trấn Thiên là người tốt. 3 ngày sau, nhưng nó chắc chắn không hề nhỏ. Bước ra khỏi nhà của Dương Trấn Thiên. Trong khi nói, mặc dù tôi đang cứu vợ ma của bạn, lời nguyền trên cơ thể, nhưng nó không loại bỏ hoàn toàn các di chứng. Di chứng này, tức là An Như Sương không thể sau đó đi ra từ mặt dây chuyền ngọc quanh cổ tôi, trừ khi tôi có thể tìm được dược liệu tên là nấm xác chết. Ông nội và tôi nói lời tạm biệt với Dương Trấn Thiên. Âm khí trong cơ thể An Như Sương bị oán khí tổn hại. Nếu như hắn không có ngàn năm đạo giáo, tôi thà ở bên cạnh. Để cứu An Như Sương, chúng ta phải tìm nấm. Loại nấm này chỉ có thể tồn tại khi có xác chết, hình thành trong quan tài nơi xác chết bị đột biến. Sử dụng xác 6 khuẩn âm khí để sửa chữa âm khí bị An Như Sương làm hư hỏng. Chỉ 3 năm. Nếu tôi không thể tìm thấy chủ nhân của mình trong vòng 3 năm, An Như Sương sẽ quẫn trí. Ông ơi, tôi có thể tìm thấy nấm xác chết này ở đâu? Tôi có thể tìm thấy nó ở đâu? Quan tài biến đổi từ xác này sang xác. Vậy chuyện gì đã xảy ra với việc biến đổi xác chết? Cái gọi là biến đổi xác chết, đó là lúc con người đang trong giai đoạn chuyển tiếp giữa sự sống và cái chết. Nỗi ướt nghẹn nghẹn trong cổ họng. Và thật tình cờ là vật chôn cất vẫn ở cùng một chỗ. Thân xác sẽ chết và lại già đi. Có thể hấp thụ năng lượng âm của mặt trăng, dẫn đến sự biến đổi cơ thể. Người chết sau khi biến hình, ăn máu động vật hoặc máu người.
Tàn nhẫn và tàn nhẫn, không có ý thức. Ông ơi, tôi muốn tìm nắm xác chết. Ông ơi, tại sao ông không nói? Ông nội thở dài. Anh ấy nói không phải vì ông nội không cho con đi. Nhưng zombie biến hình không phải là thứ chúng ta có thể tìm thấy. Trước tiên hãy nói về nơi xảy ra quá trình biến đổi xác chết. Đó phải là nơi âm khí lớn và ác rắn. Nơi này không dành cho những người hiểu về phong thủy hay đạo giáo. Không dễ tìm thấy nó chút nào, không có cách nào để bắt đầu. Ngay cả khi bạn có thể tìm thấy nó trong một lần, bạn hoàn toàn không thể giải quyết được. Đó là zombie. Sau khi biết điều đó, khi đó bạn không những không thể có được nấm xác chết, không thể cứu được An Như Sương. Ngược lại, anh phải trả giá bằng chính mạng sống của mình. Lúc đó tôi sẽ giải thích thế nào với bố mẹ bạn? Những gì ông nội nói không phải là không có lý. Nhưng An Như Sương lại muốn cứu tôi. Đứng trước hoàn cảnh mất đi linh hồn. Nếu lúc này tôi bị lạnh chân thì cũng không sao. Ông ơi, ông có biết cách tìm ra khí âm khổng lồ đó không? Nơi bất hạnh. Đừng nhìn ông nội, ta cả đời làm thầy bói. Tôi thực sự không biết về loại nơi này. Tôi chưa bao giờ gặp phải zombie này trước đây. Ông nội không thể làm gì được sao? Ông nội lưỡng lự một lúc, thở dài và nói với tôi. Có vẻ như ý thần linh muốn bạn đi theo con đường này. Ông nội sẽ không ngăn cản bạn nữa. Có một ngôi chùa Thanh Trúc ở chân núi phía bắc Bắc Cửu Thủy. Những năm đầu, ông nội tôi nghe tin quan chức ở đó bị giáng chức, thu phục zombie. Đạo giáo cũng là một bộ sáu. Ông ấy sẽ nhận bạn làm đồ đệ của ông. Tận dụng 2 tháng rưỡi nghỉ hè. Hãy để anh ấy dạy bạn pháp thuật để bắt ma và chinh phục ma quỷ. Sẽ không quá muộn để tìm thấy loại nấm đó sau khi bạn đã học được nó. Được rồi, cảm ơn ông nội. Cứ thế ông nội đưa tôi về nhà. Đóng gói xong, chỉ cần đi về phía đền tre xanh ở Bắc Trấn Thủy. Đến cổng đèo Thanh Trúc, ông nội xuống xe 3 bánh. Gõ cửa đã lâu, không có ai ra mở cửa. Ông ơi, trong này không có ai à? Nó không nên như vậy nếu người này không ở bên trong. Tại sao cửa lại bị khóa bên trong? Tôi sẽ trèo tường và vào trong xem. Ông nội chưa kịp nói gì thì đã chạy thẳng lên tường. Khi tôi nhảy qua tường vào sân, giọng nói của ông nội vang lên từ bên ngoài. 13, đừng lộn xộn. Hãy ra ngoài nhanh chóng. Ông ơi, để tôi xem có ai ở trong không. Nếu không có ai xung quanh, tôi sẽ ra ngoài ngay. Tôi đã nói, đi về phía một căn phòng bên trong ngôi đền đạo giáo. Mình mới vào chứ chưa vào nhà. Một người đàn ông trung niên bước ra. Chàng trai, bạn là ai? Bạn vào bằng cách nào? Ông nội tôi đã đưa tôi đến đây. Ông nội của bạn là gì? Ông của bạn là ai? Bạn sẽ biết khi bạn đi ra ngoài và nhìn vào. Ông tôi đang ở cổng. Tiểu tử, ngươi dẫn đường đi. Sau khi anh mở cửa, khi ông tôi nhìn thấy quan chức này, anh nhanh chóng giơ tay lên và nói, đạo sĩ, cháu trai ta ngu dốt. Không chào hỏi, anh ta trèo qua tường và trèo vào. Đừng ngạc nhiên, là do tôi không nghiêm khắc trong kỷ luật. Bạn mang cháu trai của bạn đến quan chức Thanh Trúc của tôi. Có chuyện gì thế? Thầy chính thức của tôi đang tu luyện bản thân trong đèo. Không có tiền thắp hương. Đừng làm phiền. Ông tôi đã lắng nghe ông ấy. Anh nhanh chóng lấy từ trong túi ra vài tờ tiền màu đỏ. Bàn giao nó. Đây là tiền dâng hương cho chùa đạo giáo. Đây cũng là tâm tình của tôi và cháu tôi. Hãy đến khi bạn thấy phù hợp. Tại sao bạn lại lịch sự như vậy? Thôi nào ông già, vào uống trà đi. Ông nội và tôi theo viên quan vào. Sau khi anh ngồi xuống, ông nội nói với anh ý định đến. Tôi chỉ muốn ngài nhận tôi làm đệ tử, học cách bắt ma với anh ấy. Bạn thực sự đã tìm đúng người. Hãy để tôi giới thiệu bản thân mình trước. Tôi là đạo sĩ Hắc Thanh Phong. Ông là người đứng đầu Thanh Trúc đạo giáo. Ông cũng là thủ lĩnh của Mao Sơn Long Hổ phái. Lão đại, ta sẽ không giấu ngươi. Nếu cháu trai của bạn học đạo giáo từ tôi, đó là sự gia tăng nhanh chóng, tương lai tươi sáng. Tôi ngồi sang một bên và lắng nghe cuộc trò chuyện của họ. Có trực giác, đạo sĩ Thanh Phong này chắc chắn trước đây đã từng làm đa cấp. Ông nội liên tục gật đầu. Có vẻ như những gì anh ta đã nói với đạo sĩ Thanh Phong đó, đã tin đó là sự thật. Nhưng ông, hãy nói chuyện lại. Dù tôi là người coi tiền như phân, ăn trước cám gạo lứt cũng được, nhưng tôi thấy rồi nhóc con, cháu trai của ông trông không có vẻ gì là đã phải chịu đựng khó khăn. Nếu anh ấy đi theo tôi sợ anh ấy sẽ không thể quen được. Bạn thấy đấy, điều này thật dễ dàng để nói. Tôi cũng không thể để anh ấy ăn uống miễn phí ở chỗ bạn được. Bạch Tuyết Di, xin hãy nhận số tiền này. Bạn thấy mình lịch sự. Tôi, Thánh Thiên Tôn thứ 3, đã chấp nhận nó. Hãy đến và thờ phượng. Mặc dù trong lòng tôi cảm thấy thế này.
Đạo sư Thanh Phong rất không đáng tin cậy, có một số thành kiến. Nhưng tôi vẫn sẵn sàng tôn thờ thầy như thầy của mình. Điều quan trọng nhất là tiền của ông nội đã được tiêu hết. Lạy và tỏ lòng tôn kính, rồi dâng hương tổ tiên. Đứng trước đẳng cấp của tổ sư Tam Thanh Thiên Tôn. Đạo sĩ Thanh Phong nhìn tôi thận trọng và hỏi: bạn phải suy nghĩ về nó. Hãy chắc chắn tôn thờ tôi như giáo viên của bạn. Chúng tôi đang nghĩ về việc kinh doanh này cho đến khi về đến nhà. Sau khi vào ngành, số học không còn hoàn chỉnh nữa. Bạn sẽ phải chịu tai họa có 5 cánh tay và 3 bộ phận bị thiếu. Không còn số học đầy đủ cho người bình thường. Bạn đã thực sự suy nghĩ thấu đáo. Hãy nghĩ thật thông suốt. Tiền đều ở trong túi bạn. Nếu tôi không thể suy nghĩ rõ ràng nữa, điều đó không phải là ngu ngốc sao? Thượng Cổ Hương, tôi đã bước vào cánh cổng đạo giáo. Trở thành trong miệng anh ấy, người đứng đầu Mao Sơn Long Hổ Phái là ai? Đại đệ tử. Sau khi bái lạy thầy, ông nội đã hướng dẫn rất lâu. Bạn nên nghe lời đạo sư Thanh Phong và tinh tấn. Mất bao lâu để xem? Sau đó ông đạp xe 3 bánh về nhà. Nhìn ông nội ra đi. Tôi trở lại đền Thánh Trúc. Đạo sĩ Thanh Phong đã đợi tôi trong nhà rất lâu rồi. Đệ tử, như người ta thường nói, một ngày làm thầy, suốt đời làm cha. Thầy từ nay nhận con thầy làm đệ tử. Tôi cũng phải tặng bạn một món quà. Cuốn sách mạnh mẽ này của đạo giáo Mao Sơn, hãy coi nó như một món quà gặp gỡ từ giáo viên của tôi. Tôi nói sư phụ, có vẻ như bạn đã chọn sai. Đạo sĩ Thanh Phong lấy ra một cuốn sách khác. Đưa nó cho tôi. Tôi cầm lấy và xem qua bí quyết ca hát và nhảy múa. Đệ tử, đừng chỉ nhìn bề ngoài. Mở ra để xem. Quyển sách này là toàn bộ bí kíp thuật pháp của tổ tiên đạo giáo Mao Sơn. Rất quý giá. Tất nhiên bề ngoài cần phải ngụy trang. Tôi đã mở cuốn sách này. Trên trang đầu tiên, quả nhiên nhìn thấy một dòng nhân vật lớn, Mao Sơn Đại sư Đạo Quán. Cuộn xuống sâu hơn, đó là những phương pháp hàng phục ma quỷ và bắt ma khác nhau. Ngoài ra còn có một số hình ảnh minh họa tương tự như bí quyết võ thuật. Trong đó có nhiều hồ sơ, những loài thực vật tôi chưa từng thấy trước đây. Đồ dùng và cách sử dụng. Dùng để đối phó với nhiều loại ma khác nhau. Thậm chí còn có một số mẹo về cách đọc khuôn mặt của mọi người. Kiến thức về phong thủy nhà ở Nghĩa Trang. Giá như tôi học được, nếu nhìn vào phong thủy của Nghĩa Trang, chắc chắn sẽ tìm thấy vùng cực âm. Điều tôi cần làm bây giờ là học thêm kỹ năng. Ít nhất tôi sẽ gặp một thây ma biến thành xác chết. Ngoài ra còn có khả năng chống trả và trốn thoát. Còn món quà gặp mặt mà thầy tặng cho bạn thì sao? Đó không phải là một món quà đẹp sao? Đừng đánh mất nó. Vào ban đêm, tối nay sư phụ sẽ bắt đầu giao nhiệm vụ cho bạn. Nhiệm vụ của bạn chỉ cần đi đến Nghĩa Trang phía sau Vương Miện. Ngủ cả đêm, hãy quay lại sớm vào sáng hôm sau. Tôi nghe lời của đạo sư Thanh Phong. Tôi gần như nhảy dựng lên. Tôi không muốn ngủ ở Nghĩa Trang. Hãy để tôi ngủ một mình trong Nghĩa Trang vào đêm khuya thế này. Đây không phải là sẽ giết tôi sao? Tôi thậm chí không có đủ can đảm để làm điều đó. Tốt hơn hết hãy thu dọn đồ đạc và rời đi ngay lập tức. Nhân tiện, tôi sẽ không hoàn lại tiền. A-nhân hashtag, phần trăm hashtag hammerhome, trông bạn giống một con gấu quá. Tôi cũng muốn tìm những thây ma đã biến thành xác chết. Tôi không cười bạn. Tôi đoán nếu bạn thực sự nhìn thấy nó, bạn sẽ tè ra quần. Nếu đi thì cứ đi ngủ trong vòng nấm mộ. Muốn ngủ không? Tôi đi bây giờ. Tôi bước ra khỏi cổng chùa đạo giáo với chiếc đèn pin. Khi ra khỏi cổng chùa đạo giáo, nhìn bóng tối xung quanh, kèm theo những cơn gió, tôi hơi hối tiếc. Nhưng bây giờ khó mà xuống khỏi lưng hổ. Hối hận chẳng ích gì. Tôi chỉ có thể cắn răng và làm điều đó. Tôi sử dụng đèn pin, đi bộ trên con đường phía sau chùa đạo giáo. Hai bên đường có mọc cao bằng nửa người. Gió lạnh gào thét, lay động cỏ dại. Âm thanh sắc bén như ma gào thét. Tôi hít một hơi thật sâu. Tăng tốc độ của bạn một chút mà không cần quay đầu. Hãy tiếp tục tiến về phía trước. Đã đến cuối con đường. Tôi nhìn lên. Trước mặt tôi là cả một mảnh đất. Một bãi mộ bừa bộn không có hồi kết. Có vẻ như nó đã bị bỏ hoang từ lâu rồi. Dưới tiếng gió hú càng trở nên quỷ dị và đáng sợ hơn. Khi tôi nhìn thấy cảnh này, da đầu của tôi chỉ cảm thấy tê liệt. Tại thời điểm này, một ngọn lửa xanh nhạt trôi qua tôi, bay chậm về phía sau ngôi mộ cằn cỗi này. Thấy chưa, ma chơi đó sẽ không đến với tôi đâu. Trong khi cảm thấy nhẹ nhõm, sự tò mò mạnh mẽ xuất hiện. Tôi đi theo hướng của ma chơi, đi theo mọi nẻo đường trong bóng tối. May mắn thay, đám ma chơi không trôi đi nhanh chóng. Tôi đi theo ý chí của mình. Vô tình tôi bước ra khỏi ngôi mộ cằn cỗi này.
Chúng tôi đến thẳng một mảnh đồng cỏ trước mặt. Tôi đã tìm thấy một ngôi làng, nó thực sự đã trôi dạt về phía ngôi làng phía trước. Trước cửa một ngôi nhà của dân làng. Dừng lại, nó bay thẳng lên nóc nhà của gia đình này, biến mất ngay khi tôi chuẩn bị bước vào. Khi tôi muốn nhìn rõ, đột nhiên có ai đó vỗ nhẹ vào vai tôi. Tôi sợ đến nỗi toàn thân run rẩy. Khi tôi nhìn lại, tôi thấy đó là sư phụ. Nếu không muốn chết thì đừng cúi xuống. Vì sao bạn theo dõi tôi? Vừa rồi tôi gần như sợ chết khiếp bởi bạn. Chỉ cần chút can đảm đó, chỉ với chút dũng khí này, còn muốn tìm nấm xác chết, tôi nghĩ tốt hơn là bạn nên về nhà nuôi lợn. Cái thứ ma chơi màu xanh phía trên ngôi nhà là cái quái gì vậy? Đây là mệnh lệnh của ác thần. Người học việc, nhìn kìa, ngày mai sẽ có người chết trong ngôi nhà này. Và khi người đó cúi xuống, chắc chắn sẽ cúi xuống ngửa mặt lên trời. Nghe xong lời nói của đạo sư Thanh Phong, tôi quay lưng lại. Kinh ngạc ở trong trái tim tôi nên làm gì? Sư phụ, người có thể nghĩ ra cách nào để cứu người này không? Hãy chiến đấu với đám ma chơi đó đi. Đạo sĩ Thanh Phong lắng nghe tôi. Anh ta tát vào đầu tôi. Bạn có nghĩ rằng sư phụ của bạn sống chưa đủ lâu dài? Đây là anh cả trong gia đình của họ. Anh ta đến đây để đòi lại sự sống sau khi tôi chết. Sẽ không quan tâm đến nó vì bất cứ lý do gì. Tại sao tôi, một người ngoài cuộc, lại xen vào việc của người khác? Sau khi nghe đạo sư Thanh Phong nói, tôi càng bối rối hơn. Sau khi người anh cả của gia đình họ qua đời, họ cũng sẽ làm hại con cháu của chính họ. Đây là của báo lớn như thế nào và thật bất công biết bao khi chết. Bạn còn đang xem gì nữa? Hãy nhanh chóng quay lại với tôi. Tối nay bạn thật may mắn. Gặp quỷ oan cầu xin mạng. Hiện tại không cần phải ngủ ở nghĩa trang. Đạo sư Thanh Phong vừa nói vừa đứng dậy kéo tôi lại. Nếu bạn không cứu người đó, tại sao lại cứu anh ta? Anh ta muốn giết chính người thân trong gia đình mình. Tôi sẽ lo việc của mình. Bạn vẫn được coi là một linh mục đạo giáo khi làm điều này. Ông tôi đã kể cho tôi nghe, những người tu luyện các ngươi nên coi việc bắt ma là nhiệm vụ của mình. Làm sao bạn có thể phớt lờ cái chết? Nếu bạn không đi, tôi sẽ đi. Tôi không tin điều đó. Cuộc câu lừa của anh ấy thực sự có thể đánh sập bầu trời. Vừa lúc tôi quay người lại và chạy ra vài bước, tôi đột nhiên cảm thấy đau ở phía sau đầu. Sau đó mọi thứ trở nên tối tăm, bất tỉnh.